một cây sồi già mọc trong vùng đầm lầy xung quanh toàn nước này. Dù sao nó cũng không thể tưởng tượng nổi, một ngày nào đó, nơi đây sẽ trở thành tổ ấm mơ ước của một chú gấu đen. Một con gấu mẹ Louisiana mắt còn ngái ngủ. Nó vừa mới tỉnh lại sau một giấc ngủ đông dài. Toàn bộ mùa đông lạnh giá, nó đã trải qua trong cây sồi già nứt nẻ này. Là lưu vực sông ngòi và đầm lầy lớn nhất Bắc Mỹ. Lưu vực Atchafalaya chủ yếu được hình thành bởi vịnh, đầm lầy và hồ nước chết đan xen nhau, gồm sông Atchafalaya, một nhánh của sông Mississippi và sông Red. Tại đây, nước là nguồn tài nguyên phổ biến và quý giá nhất. Để ngăn chặn lũ lụt, đặt nhà trên những cây cao là lựa chọn tốt nhất. Gấu mẹ Louisiana là một trong các phân loài của gấu đen Bắc Mỹ. Vào thời điểm này, nó đã 3 tháng không ăn uống, giờ đã đói meo. Tuy nhiên, với sự xuất hiện của mùa lũ, bây giờ xung quanh hang gấu đã bị bao quanh bởi lũ lụt cao tới 5 feet từ lâu. Muốn ra ngoài kiếm ăn, chỉ có thể vào trong dòng nước lạnh buốt và làm ướt mình. Khi gấu mẹ Louisiana đang do dự, một tiếng kêu từ trong hốc cây vang lên, hoàn toàn giúp gấu mẹ nhận ra thực tế. Trong thời gian ngủ đông, gấu mẹ đã sinh ra một đôi gấu con. 2 đứa trẻ chưa cai sữa, bây giờ hoàn toàn phụ thuộc vào sữa mẹ để sống. Vì vậy, bây giờ gấu mẹ chỉ có thể lấp đầy bụng mình trước, thì mới có thể nuôi dưỡng 2 đứa con tốt hơn. Khu vực kiếm ăn của gấu đen mẹ cách đây 1 dặm, dễ bị lạc do sự ảnh hưởng của lũ lụt. Và dưới nước còn ẩn chứa nhiều kẻ săn mồi nguy hiểm khác nhau. Vì vậy, gấu mẹ phải để lại 2 đứa con trong hang gấu. Ra ngoài một mình mới là sự lựa chọn thông minh nhất của người mẹ này. Khi mẹ rời đi kiếm ăn, 2 đứa trẻ mới sinh này bắt đầu khám phá vùng đất mới thuộc về chúng. Kể từ khi chúng ra đời, đây là lần đầu tiên chúng thấy nhiều nước như vậy. Dưới sự thúc đẩy của sự tò mò, một trong những gấu con bắt đầu khám phá dưới gốc cây. Nhưng gấu con vừa mới sinh hoàn toàn không hiểu việc chơi một mình bên ngoài nguy hiểm đến mức nào. Cá sấu to lớn ẩn nấp dưới nước đã chú ý tới tiếng động ở đây, nhưng gấu con không hề nhận ra. Từ xa có một kẻ săn mồi nguy hiểm đang nhìn. Gấu con đen này chỉ mới vài tháng tuổi, thực tế là không thể ở dưới nước quá lâu. Gấu con sức yếu, tối đa chỉ có thể bơi trong nước vài phút, chỉ cần bất cẩn thì sẽ bị chết đuối trong đầm lầy. Không lâu sau, gấu mẹ trở về sau chuyến đi tìm mồi, miệng vẫn ngậm một con gấu con sống chết chưa rõ. Có vẻ như nó đã không còn dấu hiệu sự sống. May mắn thay, những chi cứng cỏi đã cho chúng ta thấy nó chỉ bị đóng băng. Mặc dù đã bị hoảng sợ, nhưng thật may mắn là con của nó vẫn sống. Gấu con đã trải qua bài học quý giá này. Hãy để cho gấu con biết, để có thể lớn lên thuận lợi trong vùng đầm lầy này, trước hết là phải học cách nghe lời mẹ. Đăng ký để xem thêm nhiều video hấp dẫn nhé. Hẹn gặp mọi người trong video tiếp theo.